Hello guys, chào mừng tất cả các bạn đã đến với kênh YouTube Thunderstorm Poker của mình. Và trong video của ngày hôm nay, mình sẽ tiếp tục mang đến cho các bạn các trận đánh Go Battle League thuộc khuôn khổ giải Pro League Remix Cup với MVP team, đó chính là Ferrothon League. Ở backline sẽ có đối bộ flyer là Liga và Mantai. Đây là một dạng team full meta điển hình, cũng là một dạng team thuộc dạng ABB yếu với Fighting và Fire. Ở giải Great League Remix Cup lần này, với việc các Pokemon hệ thép giống như là Bastiodon hay là Registeel đã bị cấm, thì việc mình sử dụng một đội hình full meta với một Pokemon hệ cỏ thép D-League, ở backline sẽ có một Pokemon hệ nước bay và một Pokemon hệ bay và đất, sẽ là một lợi thế lớn để chúng ta chống lại các meta hiện hành như là Carbink, Ferrothorn hay thậm chí là Dewgong. Với team này thì chúng ta cũng sẽ không có quá nhiều core breaker, và nếu như đâu đó là nói có thì mình nghĩ rằng đó chỉ là Garventula hay là Magnezone. Một số Pokemon hệ điện và thép hay là điện vỏ sẽ gây ra khó khăn cho team này. Tuy nhiên nếu chúng ta có thể đánh một cách hợp lý, tích trữ năng lượng tốt và tung ra các trap move cũng như siêu hợp lý, thì chúng ta hoàn toàn có cơ hội để lật những cái kèo đấu tương đối là khó nhằn này. Cụ thể các trận đấu PvP của chúng ta trong ngày hôm nay sẽ có những điểm gì đặc biệt thì mình mời các bạn vào nội dung chính của ngày hôm nay nào. Ở trận đấu đầu tiên chúng ta có Ferrothorn đối đầu với Mantai. Đây là một league cũng tương đối là khá dễ chịu cho Ferrothorn, bởi vì chúng ta hoàn toàn có thể one shot Mantai với một đòn Thunder. Và nó bay siêu đối phương thành công với đòn Power Whip, và Mantai đã kịp thời sạc thêm được một Aerial Ace. Aerial Ace đã đi trúng đích. Lần này mình quyết định tung trap move là Thunder để có thể hy vọng rằng one shot Mantai. Tuy nhiên Thunder đã lấy được siêu cuối cùng của Mantai. Đối phương đã timing tương đối tốt khi quyết định thả đòn Aerial Ace kết liễu Ferrothorn trước khi mình có thể kịp sạc Power Whip, và một cú catch rất tuyệt vời đến từ phía đối thủ khi họ đã quyết định catch đòn Thunder chính xác lên trên của Steelix. Mình quyết định tung ra Pokemon thứ hai là Gligar, bởi vì Gligar có thể hoàn toàn one shot Shadow Steelix với một đòn trick duy nhất. Và với việc Steelix đi Psychic Fan thì Pokemon này hoàn toàn có thể làm giảm defense của Gligar rất sâu nếu chúng ta để dính khoảng 2 đòn Psychic Fan. Đòn Psychic Fan thứ hai cũng đã đi trúng đích. Mình quyết định tung đòn Aerial Ace để hoàn toàn kết liễu được Steelix, và đối phương đã chọn quay trở lại với Mantai. Rất đáng tiếc là Gligar đã không thể kịp thời sạc thêm một Aerial Ace nữa, và lợi thế hiện tại đang nằm về tay của đối phương, bởi vì họ hoàn toàn có thể tung ra các đòn Aerial Ace để có thể giảm HP của Mantai bên phía mình. Mình đổi lại cũng đã có một cú catch rất tuyệt vời lên trên Ferrothorn để catch đòn Aerial Ace của đối phương. Đây tiếp tục là Aerial Ace và chúng ta không cần phải shield. Aerial Ace đã đi trúng đích và Mantai của mình chỉ còn lại khoảng 40% HP. Lần này thì Mantai bên phía mình quyết định tung đòn Ice Beam để hy vọng rằng có thể kết liễu Mantai bên phía đối phương, và mình đã thành công. Tuy nhiên Pokemon cuối cùng của đối phương lại là Quagsire, và đây cũng là một Pokemon thực sự khó chịu, bởi vì với việc Mantai của mình còn quá ít HP thì một đòn Store F hoàn toàn có thể one shot. Đòn Aerial Ace đầu tiên đã đi trúng đích và mình cần phải call chính xác đòn pay này của đối phương, nhưng đây lại chính là đòn Store F và đã KO được Mantai của mình. Very good game. Game đấu thứ hai chúng ta có Ferrothorn League đối đầu với Shadow Girafaret. Đây là một Pokemon hệ thường và tâm linh, do đó thì các đòn Confusion của bên phía đối phương hoàn toàn không thể gây ra quá nhiều trở ngại cho Ferrothorn. Sau đòn Psychic Fan đi trúng đích thì đối phương đã quyết định tung ra Ferrothorn để đấu Mirror, và mình nhanh tay swap sang Gligar và đã catch được đòn Mirror Shot từ phía Ferrothorn. Gligar bên phía mình hoàn toàn có thể tung ra một đòn Trix và sau đó farm thật nhiều năng lượng để có thể vừa kết liễu được Ferrothorn bên phía đối phương, vừa tung được ít nhất là một sạc move lên trên của Girafaret nếu như Pokemon này quay trở lại. Đòn Trix thứ hai đến từ phía Gligar đã vẫn chưa thể KO được Ferrothorn, và gần như mình bắt buộc phải down shield lần này. Tuy nhiên mình đã chọn không shield vì đây chỉ là đòn Mirror Shot.
Zeraphoric quay trở lại và chỉ một Confusion là có thể hạ gục được Gligar bên phía mình. Đối với các move 3 turn và 4 turn thì chúng ta nên thực hiện một fast move và sau đó thả sharp move ngay lập tức để có thể đạt được các điều kiện jumping thật tốt, không bị đối phương sneak fast move qua. Đòn Power Whip đi trúng đích và sau đó đối phương đã swap sang Manibus, mình cũng đã swap sang Mantine để đấu tay đôi trong kèo này. Và với việc đang bị down một shield và mình không đi Ice Beam thì Manibus hoàn toàn có thể hạ được Mantine bởi 3 đòn Dark Pulse. Đòn Dark Pulse thứ hai đã lấy được shield cuối cùng của Mantine. Và với việc Mantine của mình cũng còn tương đối là nhiều năng lượng thì mình hoàn toàn có thể ép shield của Manibus và để cho Ferrothorn clear endgame đấu này cho mình. Water Pulse đến từ phía Mantine đã đi trúng đích và đưa Manibus vào Hellrain mà chúng ta hoàn toàn có thể tung một Aerial Ace mà hoàn toàn farm trao Pokemon này. Dark Pulse bên phía Manibus đã đi trúng đích và mình quyết định thả Aerial Ace ngay lập tức để có thể ép shield cuối cùng của Manibus. Có thể đối thủ đã top left. Đúng như vậy, có lẽ là đối thủ bên phía đã top left. Và chỉ một fast moving attack đơn giản có thể hạ gục được Zeraphoric giúp mình giành chiến thắng trong trận đấu này của game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một list tương đối khó là Kofag Riga Stilic. Trong các kèo không shield thì Ferrothorn có thể giành chiến thắng trước Kofag. Tuy nhiên trong những kèo có 1 đến 2 shield thì Kofag hoàn toàn có thể làm chủ cuộc chơi bằng cách tung các đòn Shadow Ball hoặc là Dark Balls, kèm theo đó là những raw damage khủng khiếp đến từ đòn Shadow Claw có thể dễ dàng hạ gục Ferrothorn. Mình đã quyết định shield chính xác đòn Shadow Ball đầu tiên và tung đòn Power Whip trúng đích. Và Ferrothorn bên phía mình đã kịp thời outpace Kofag Rigas ở đòn Power Whip thứ hai và Power Whip đã lấy được shield của Kofag. Mình swap sang Gligar. Đây rất có thể là Shadow Ball và để đảm bảo rằng Gligar hoàn toàn có thể giành lợi thế trong game đấu này thì mình bắt buộc phải tung được một đòn Aerial Ace trúng đích để hạ gục được Kofag Rigas. Aerial Ace đã hoàn thành nhiệm vụ khi hạ gục được Kofag. Pokemon thứ hai của đối phương là Carbine. Và trong Hellrain này của Gligar, nếu như Carbine không thả Charmu Rock Slide để KO Pokemon này thì Gligar hoàn toàn có thể sạc và thực hiện được đến 2 đòn trick. Đúng như mình dự đoán thì Gligar bên phía mình đã tiếp tục sạc và thực hiện thêm được một đòn trick để có thể hạ HP của Carbine xuống, giảm còn rất sâu. Mình chắc chắn sẽ quay lại với Ferrothorn. Và Pokemon cuối cùng của đối phương là Shadow Sableye. Shadow Sableye theo như mình nghĩ thì trong Playlist Remix Cup lần này sẽ đi bộ move là Foul Play và Power Jam. Và đòn Power Jam này có thể đánh super effective lên các Pokemon hệ bay như là Mantine nên chúng ta phải đặc biệt cẩn thận. Mình đã quyết định Calm siêu bay đầu tiên mà mình đã thành công khi đó chính là đòn Foul Play và tiếp theo là một đòn Aerial Ace đến từ phía Mantine có thể sẽ lấy được shield của Saber, nhưng không, đối phương đã chọn không shield Sableye bởi vì họ đã biết rằng họ không còn bất kỳ win nào. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Harlish, đó chính là Magnezone. Kế hoạch của chúng ta trong những matchup như thế này đó sẽ là shield chính xác đòn Wild Charge và tung một Power Whip trúng đích. Mình đã call shield bay và mình đã không thành công. Tuy nhiên đối phương sau khi thực hiện đòn Wild Charge ngay lập tức swap sang Ferrothorn và mình đã swap sang Gligar để đấu tay đôi trong kèo này. Và với việc Ferrothorn của đối phương không phải là Shadow thì chúng ta cũng không phải lo ngại về việc đối phương hoàn toàn có thể outpace Gligar bởi các đòn Power Whip. Và việc của Gligar đó chỉ là tung ra 2 đòn trick, một shield down sang một đòn Power Whip và sau đó là hoàn toàn farm down được Ferrothorn để có thật nhiều năng lượng đánh lên các Pokemon ở phía sau của đối thủ. Đòn trick thứ hai đến từ phía Gligar đã KO được Ferrothorn. Đối phương không quay trở lại với Magnezone mà quyết định tung ra Pokemon cuối cùng, đó chính là Cresselia. Đây là một Pokemon cực kỳ trâu bò và sẽ tương đối là mất thời gian cho chúng ta để có thể hạ gục được Pokemon này. Sau khi đòn trick từ Gligar đi trúng đích, tránh việc đối phương có thể thả Charmu trên CMB, đòn Aerial Ace thì mình đã quyết định thả Aerial Ace ngay lập tức.
và một đòn Krasnod từ phía Russia là đủ để hạ Gligar. Mình tung ra Mantine và đối phương đã swap sang Magnezone, do đó mình đã quyết định quay trở lại với Ferrothorn. Và các sharp move Power Whip từ Ferrothorn là rất mạnh mẽ để có thể đưa Magnezone vào trong tầm mà Mantine có thể tung một Aerial Ace là có thể KO được. Tuy nhiên chúng ta cần phải cảnh giác với các đòn Wild Charge. Nhưng đó chỉ là Mirror Shot siêu bay đến từ phía Magnezone, Very Well Play đến từ phía đối thủ của chúng ta. Đòn Power Whip thứ hai đã đi trúng đích. Và trong hero rank này thì mình nghĩ rằng Mirror Shot và các một đòn Volswick nữa đủ để KO được Ferrothorn. Đối phương có lẽ cũng đã có được trong tay một đòn Wild Charge và hoàn toàn có thể one shot Mantine của mình. Và Wild Charge boom one shot Mantine một cách dễ dàng. Game đấu tiếp theo chúng ta có Quagsire Relic, Very Good League, và đối phương sau đó đã ngay lập tức swap sang Ninetale. Và với việc Ninetale của đối phương đi Powder Snow thì đây sẽ là một matchup tương đối là khó chịu cho Ferrothorn của chúng ta. Sau khi chấp nhận sang đòn Water Ball đầu tiên, mình đã tung đòn Power Whip để hy vọng lấy được siêu đầu tiên của đối phương mà mình đã thành công. Mantine đã được swap vào và mình hy vọng rằng một đòn Water Ball đi trúng đích kèm ở đó là một vài fast move sẽ hạ được Pokemon của đối phương. Sau khi tranh thêm một đòn Water Ball thì mình đã quyết định tung Water Ball và Water Ball đã đi trúng đích. Ở hero rank này của Mantine thì mình hoàn toàn có thể tranh thêm một đòn Water Ball và farm, nhưng đó là sai sót và hoàn toàn farm down được Ninetale của đối phương. Và với việc Mantine của mình còn rất ít HP, tuy nhiên có lẽ là sẽ vẫn kịp thời để mình tung ra ít nhất là một sharp move trúng đích lên Quagsire, và mình đã chọn tung đòn Aerial Ace bởi vì mình nắm chắc rằng cơ hội để tung ra thêm một đòn Aerial Ace của Mantine là rất lớn. Aerial Ace đầu tiên đi trúng đích và Aerial Ace thứ hai tiếp tục được thực hiện. Aerial Ace thứ hai đã khiến cho HP của Quagsire giảm xuống còn màu vàng, và có lẽ là sau đây tình huống sẽ là một không, như vậy là mình quyết định tung Gligar vào thay vì Ferrothorn, và đây có thể là Aqua Tail. Đúng như vậy, đó là Aqua Tail. Với việc Aqua Tail đầu tiên đã đi trúng đích thì mình bắt buộc phải shield các đòn Aqua Tail ở phía sau để có thể đảm bảo rằng Gligar của mình vẫn còn sống sót và khỏe mạnh để có thể đối đầu với Pokemon cuối cùng của đối phương. Aerial Ace đã KO được Quagsire và Pokemon cuối cùng của đối phương là Mantine. Mình đã swap ngược lại Ferrothorn ngay lập tức để hy vọng rằng có thể ít nhất là lấy được một shield từ phía Mantine. Còn Aerial Ace từ phía Mantine đã đi trúng đích, tuy nhiên Ferrothorn của mình vẫn còn đủ thể, có lẽ đủ để thực hiện hai đòn Power Whip nữa. Power Whip đầu tiên đã đi trúng đích và không như vậy là Ferrothorn đã không thể thành công thực hiện thêm một đòn Power Whip và mình đã phải bỏ cuộc. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Good League, đó chính là Cresselia Relic. Đối phương đã ngay lập tức swap sang Dunsparce, một Pokemon tương đối là khá lạ lẫm ở giải Great League Remix lần này. Sau khi đòn Power Whip đã đi trúng đích, mình đã quyết định swap sang Gligar để đấu tay đôi với Dunsparce. Và trong hero rank này thì một đòn Jig có lẽ là đủ để Gligar hoàn toàn hàng phục được Dunsparce. Dunsparce bên phía đối phương phải tốt nhất có lẽ là đến 3 đòn Rock Slide để hạ gục được Gligar, và trước khi đối phương thực hiện được việc này mình quyết định tung ra đòn Blitz để kết liễu Pokemon này. Cresselia quay trở lại và mình đã chọn thả trích trên CMB đòn Krasnod, tuy nhiên đối phương đã không mắc bẫy và đòn trích đã đi trúng đích. Với việc đối phương quyết định không thả chọc vuông ngay lập tức, Gligar của mình đã có cơ hội để thực hiện thêm một đòn Aerial Ace và đưa hero rank của Grass vào rank mà một đòn Power Whip có thể KO, và chúng ta cũng không cần phải quá quan tâm ở matchup còn lại bởi vì đối phương đã bỏ cuộc. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Mantine Relic. Đối phương đã ngay lập tức swap sang Poliwrath và mình đã có một câu trả lời tuyệt vời cho tình huống này, đó chính là Mantine. Có lẽ như game đang bị bên phía mình đang bị chậm một nửa trên so với đối phương, do đó mình đã CMB đối phương ở đòn Aerial Ace với Icy Wing, rất đáng tiếc. Tuy nhiên đây vẫn là một matchup mà Mantine hoàn toàn có thể thống trị được Poliwrath.
Đòn Aerial Ace thứ hai đến từ phía Mantine đã KO được Polygraph từ phía đối phương, mà mình đã giành được Switch. Có lẽ là đối phương sẽ chọn quay trở lại với Mantine. Đúng như vậy, Mantine đã quay trở lại và Mantine của bên phía đối phương có vẻ như là có attack cao hơn, do đó họ đã win CMB trong kèo mirror này. Ở đòn Aerial Ace sắp đến, nếu như đối phương không tung short move thì có lẽ như Mantine của mình hoàn toàn có thể tung thêm một đòn Aerial Ace chính xác nữa và khiến cho range của Mantine bên phía đối phương vào range mà một đòn Power Whip từ phía Proton có thể KO được. Với việc Mantine Delete Polygraph hỗ trợ ở backline thì Pokemon cuối cùng của đối phương có lẽ sẽ là một Pokemon hệ đất hoặc là một Pokemon hệ giác đấu như Anahalab để có thể cover các Pokemon hệ thế và cỏ. Đúng như mình dự đoán, Pokemon cuối cùng của đối phương là một Pokemon hệ đất và đó chính là Gligar. Mình cần phải tung một đòn Power Whip đi trúng đích để có thể hy vọng rằng Gligar của mình có thể clear game đấu này bằng một thắng lợi. Mình đã siêu chính xác đòn Aerial Ace và tiếp đến là một đòn Power Whip đến từ phía Ferrothorn. Power Whip đã đi trúng đích và mình đã ngay lập tức swap sang Gligar để có thể đấu kèo tay đôi, và với việc hero rank của mình đang vượt quá xa đối phương thì có lẽ game đấu này mình hoàn toàn có thể giành được thắng lợi. Mình chấp nhận sang đòn Aerial Ace đầu tiên từ phía Gligar và Aerial Ace từ phía Gligar phía mình đã KO được kèo mirror và đối phương đã chọn bỏ cuộc. Game đấu tiếp theo chúng ta có một league neutral, đó chính là Venusaur Delete. Mình có hai câu trả lời tốt hơn ở backline, do đó mình đã quyết định swap ngay lập tức Mantine vào, và đối phương đã có một Pokemon tương đối là khá gặp ở các giải đấu cấp lẫn Relic Open gần đây, đó chính là Blastoise. Bộ move của Blastoise mình nghĩ có thể là Hydro Cannon, Ice Beam hoặc là Hydro Cannon và Skull Blast. Và với việc đối phương đang xả quá nhiều năng lượng thì mình chắc cú rằng đây có thể là Skull Blast. Tuy nhiên với một Pokemon sâu bò như là Mantine thì đòn Skull Blast vẫn có thể được sang một cách rất dễ dàng. Và Aerial Ace đến từ phía Mantine đã KO được Blastoise. Venusaur quay trở lại và mình cho rằng sau khi mình thực hiện Aerial Ace và lấy được shield của Venusaur, Pokemon này hoàn toàn sẽ cố gắng để farm down Mantine. Đối phương hoàn toàn có thể farm down Pokemon bên phía mình, nhưng có vẻ như họ đã lost count và bắt buộc phải thực hiện một đòn Frenzy Plan. Pokemon tiếp theo của đối phương là Steelix. Và với việc mình vẫn còn đó một Ferrothorn rất khỏe mạnh thì các đòn Power Whip chắc chắn sẽ giúp cho Ferrothorn có lợi trong matchup đối với Steelix. Power Whip đầu tiên đã đi trúng đích và khiến cho HP của Steelix giảm rất sâu. Đây có thể chỉ là crunch, đúng như vậy, đây chỉ là crunch và không có debuff defense từ phía mình. Đòn Power Whip thứ hai đến từ phía Ferrothorn đã KO được Steelix. Và với việc Pokemon còn lại của đối phương chỉ là Venusaur thì Gligar hoàn toàn có thể clear game đấu này và đem về chiến thắng cho. Như vậy là Ferrothorn của mình vẫn sống sót sau đòn Shark Move bên phía đối phương và quyết định thực hiện một đòn Thunder để lấy được shield cuối cùng của Venusaur. Với việc đối phương đã không còn shield nào và mình hiện tại vẫn đang up một shield thì Gligar chỉ việc farm và tung một đòn Aerial Ace để kết liễu game đấu này, và trước đó đối phương đã kịp đầu hàng. Đó là game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Shadow Dragonair Delete. Đây là một kèo tương đối là có lợi cho Ferrothorn bởi vì chúng ta reset toàn bộ chart move hiện tại của Shadow Dragonair, đó là Dragon Break, Aqua Tail, Body Slam hay là thậm chí là Dragon Pulse, thì Ferrothorn hoàn toàn có thể reset tất cả. Đòn Power Whip đầu tiên đã đi trúng đích và có lẽ mình cần phải có thêm một đòn Power Whip kèm theo đó là một vài Fast Move Plastic để có thể hạ gục được Dragonair. Đối phương đã ngay lập tức swap sang Magcargo. Magcargo
Theo như mình nghĩ trong giải đấu này sẽ có Rock Tom, và đây sẽ là một kèo tương đối là khó chịu cho Manchai bởi vì các đòn win attack của mình là bị reset bởi hệ đá của Macago. Water Balls đã lấy được shield đầu tiên của Macago. Đối phương đã farm rất nhiều năng lượng và mình chắc cú đây sẽ là một đòn Rock Tomb thứ hai. Mình đã shield cho Manchai để giữ cho Pokemon này khỏe mạnh. Đây lại là một đòn Water Balls và mình hy vọng rằng có thể lấy được shield cuối cùng của Macago. Đúng như vậy mà mình đã thành công. Đối phương quyết định chọn quay trở lại với Dragonair. Và trong Hellrain này của Manchai thì một Body Slam là quá đủ để Dragonair có thể KO Pokemon này. Mình quyết định tung ra Pokemon cuối cùng là Gligar. Và đối phương đã chọn quay trở lại với Macago, có vẻ như backline của đối phương tương đối là yếu so với Gligar. Đây có thể là overhit, tuy nhiên mình đã shield đòn Rock Tomb. Dẫu cho attack của Gligar có bị giảm đi thì một đòn Trick vẫn là double super effective để có thể hạ gục được Macago. Trick để hoàn thành công việc này một cách dễ dàng. Pokemon cuối cùng của đối phương chỉ là Victory Bell và sau khi đòn Aerial Ace trúng đích này mình hoàn toàn có thể win attack. Đối phương hoàn toàn farm down đối phương trước khi Pokemon này có thể thực hiện một đòn Leaf Blade, đúng như vậy. Rất là good game. Trận đấu tiếp theo chúng ta có một Harlick rất khó chịu, đó chính là Anahalab. Mình đã ngay lập tức swap sang Mantine. Trong những kèo mà Anahalab Relic thì mình cũng khuyến nghị rằng các bạn không nên swap trực tiếp Gligar vào, bởi vì gần như phía sau lưng của Anahalab chắc chắn sẽ có một Pokemon hệ băng, có thể là Dewgong, hay nếu đối thủ đi các đội hình species khác thì sẽ có là Lapras hoặc là Warren chẳng hạn. Do đó Mantine sẽ là một lựa chọn an toàn hơn rất nhiều so với Gligar. Đòn Aerial Ace thứ hai của mình đã đi trúng đích Dewgong, tuy nhiên Dewgong của đối phương vẫn còn rất là khỏe và hoàn toàn có thể outbase mình bởi đòn Ice Wing tiếp theo. Và với việc đã bị debuff đến 2 lần thì mình bắt buộc phải thả trúng đích thêm 2 đòn Aerial Ace nữa để có thể KO được Dewgong của phía đối phương. Aerial Ace đã lấy được shield đầu tiên từ phía Dewgong và tiếp tục là một đòn Aerial Ace đến từ phía Spammy Pokemon Mantine. HP của Dewgong vẫn đã giảm còn rất sâu và mình có lẽ đã mắc sai lầm trong tình huống này khi quyết định shield cho Mantine. Trong Hellrain này của Dewgong thì Ferrothorn hoàn toàn có thể xung trận hoàn toàn Ballistic farm ra Pokemon này để thả các đòn Power Whip lên trên Anahalab. Tuy nhiên mình đã có những pha xử lý đi vào lòng đất trong game này. Đây chỉ là Icy Wing, mình không cần phải lo lắng về việc shield sạc mua này. Mình quyết định swap ngay lập tức sang Gligar và Pokemon cuối cùng của đối phương là Steelix. Và với việc đối phương đi Shadow Steelix thì một Trick và một Aerial Ace đến từ phía Gligar có lẽ là sẽ đủ để KO Pokemon này. Trong matchup này mình phải cực kỳ tỉnh táo để có thể tích trữ một lượng năng lượng thật ổn áp cho Gligar để vừa có thể hạ gục được Steelix và vừa hạ gục được Anahalab, hoặc chí ít là tung một đòn Aerial Ace trúng đích lên trên Anahalab. Tiếp tục một đòn đích đến từ phía Gligar và đã KO được Steelix và mình đã kịp thời thực hiện thêm một đòn Aerial Ace trước khi Gligar mà bị farm down bởi Anahalab. Với việc HP của Anahalab giảm còn rất sâu thì mình đã quyết định quay trở lại với Ferrothorn thực hiện thêm một Fast Move Ballistic và thả đòn Power Whip để KO Pokemon này, giành chiến thắng vô cùng gọn một trong game đấu. Very good game. Chuyển sang game đấu tiếp theo chúng ta có một cú click, đó chính là Cradily. Đối phương đã ngay lập tức swap sang Gligar và không hiểu nếu như đối phương đi đội hình này mà gặp phải một đối thủ đi Dewgong League thì họ sẽ xử lý như thế nào nhỉ? Bởi vì cả Cradily lẫn Gligar đều yếu thế rất nhiều so với các Pokemon hệ băng. Mantine của mình đã xung trận và đã lấy được shield đầu tiên của đối phương. Mình đã chấp nhận sang 2 đòn Aerial Ace và thực hiện đòn Water Ball trước khi đối phương có thể sạc thêm được một đòn Aerial Ace tiếp theo. Water Balls đã lấy được shield cuối cùng từ phía Gligar và để đảm bảo Align Ferrothorn của mình đối với Cradily thì mình đã quyết định chọn shield cho Mantine.
Với việc Switch Clock chưa quay trở lại thì mình bắt buộc phải thả Aero Ace, sau đó mới quay trở lại với Ferrothorn. Mình cũng đã tích trữ được một Aero Ace cho Mantine để phòng ngừa Pokemon cuối cùng của đối phương là một Pokemon hệ giác đấu, và rất có thể là Annihilape đang ở backline để có thể chống lại các Pokemon hệ băng. Array này của Ferrothorn thì Cradily cần phải thả ít nhất là thêm 3 đòn Rock Slide nữa để có thể KO được Ferrothorn của mình. Và Power Wave đã đi trúng đích khiến cho HP của Cradily giảm xuống màu đỏ. Mình hoàn toàn có thể farm down thêm một vài đòn Blessed để có thể hy vọng có thể thả thêm một đòn Power Wave hoặc thậm chí là đòn Thunder lên Pokemon tiếp theo của đối phương. Đúng như mình dự đoán, Pokemon cuối cùng của đối phương là một Pokemon hệ Fighting là Annihilape. Và với matchup này mình vẫn còn đang up một shield, do đó đối phương gần như chắc chắn sẽ không còn cơ hội để có thể lật kèo. Bên cạnh đó, Mantine của mình tuy vẫn còn rất ít HP, có lẽ là chỉ sau một đòn counter nữa là sẽ bị KO. Tuy nhiên mình vẫn đang trữ một đòn Aero Ace trên Pokemon này, và nếu như đòn Aero Ace của Gligar đi trúng đích thì mình sẽ swap ngay lập tức sang Mantine để combo play với đòn Aero Ace và KO Annihilape một cách dễ dàng. Đây là CMB với đòn Night Slash, và Aero Ace đến từ phía Gligar đã đi trúng đích. Mình ngay lập tức swap sang Mantine và combo play đối phương với đòn Aero Ace. Aero Ace đã boom KO được Annihilape, giúp mình giành chiến thắng trong game đấu này. Very good game. Tiếp tục là Annihilape Elite, lại là một Bad League, và lần này mình đã quyết định swap sang Gligar. Như mình đã nói, bởi vì phía sau lưng của Annihilape sẽ là một Pokemon hệ băng hoặc là một Pokemon hệ nước để cover các Pokemon hệ bay. Do đó chúng ta để đảm bảo an toàn cần phải swap sang một Pokemon hệ nước như là Mantine. Lần này mình đã swap sang Gligar và rất may mắn rằng đối phương đã có Empoleon và không chịu shield đòn trick đầu tiên. Điều này giúp cho Gligar của mình down một shield và đã giành được chiến thắng. Pokemon cuối cùng của đối phương là Feraligatr, và đây sẽ là một miếng mồi ngon cho cả Ferrothorn lẫn Mantine bên phía mình. Đối phương đã quyết định CMB Gligar của mình bởi đòn Hydro Cannon mà mình đã quyết định không shield. Với vị Ferrothorn xung trận thì mình quyết định thả trên alignment, và Feraligatr cần phải có đến ít nhất 2 đòn crunch, kèm theo đó là những gem từ đòn Shadow Claw Fastball để có thể hy vọng hạ được Ferrothorn. Và đây chính là Ice Beam. Như vậy là đối phương không đi đòn crunch, và chắc chắn đây là Hydro Cannon và hoàn toàn có thể KO được Ferrothorn bên phía mình. Hydro Cannon KO Ferrothorn. Tuy nhiên mình vẫn còn ở backline là một Pokemon hoàn toàn counter cả hai Pokemon của đối phương, đó chính là Mantine. Như các bạn thấy, với đội hình chúng ta đang sử dụng là full meta Ferrothorn, Gligar hay là Mantine thì mình đã lật được rất nhiều kèo khó ở các trận đấu ngày hôm nay, và chính việc lật được những kèo khó này đã giúp mình lên đá game một cách dễ dàng ở giải Great League Remix Cup lần này. Sau khi hạ Annihilape thì một vài fastball nữa từ phía Ferrothorn đã hạ gục, từ phía Mantine đã hạ gục được Feraligatr rất dễ dàng. Và đây là khoảnh khắc mà mình muốn chia sẻ với các bạn, đó chính là clip mà mình đã claim Rank Legend. Một chiến thắng 4-1 khi mà Elo đang ở tầm 2997 là quá đủ để chúng ta có thể leo lên Legend dư sức các bạn ạ. Điểm số của chúng ta là 3040, một số điểm số Elo tương đối là cao. Các trận đánh PvP của mình ở giải Great League Remix Cup ngày hôm nay với MVP team là Ferrothorn, Gligar và Mantine đến đây là kết thúc. Vẫn như mỗi lần, nếu như các bạn thấy rằng các team và các tip mình đưa ra là hay và có hiệu quả giúp cho các bạn đến các trận PvP tốt hơn, thì mình hy vọng rằng các bạn sẽ để lại cho mình một like, một comment, một subscribe, và đặc biệt là share các video của kênh Thunderstorm một cách rộng rãi hơn để cho kênh ngày càng phát triển. Điều này sẽ tạo động lực cho mình tiếp tục làm ra những video mới có chất lượng cao hơn gửi cho các bạn trong thời gian đến. Xin chào tạm biệt tất cả các bạn.